một cuộc xung đột quân sự kỳ lạ bậc nhất trong lịch sử nhân loại. Chúng ta đang nói đến cuộc xung đột quân sự giữa Nga và Ukraine. Tại sao lại kỳ lạ? Bởi vì trên cùng một chiến trường, chúng ta thấy những chiến hào lầy lội y hệt Thế chiến thứ nhất. Nhưng ngay bên trên đó lại là những thuật toán trí tuệ nhân tạo, hệ thống Internet vệ tinh Starlink và những loại vũ khí siêu vượt âm của thế kỷ 21. Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine không chỉ là tranh chấp lãnh thổ. Dưới góc nhìn về nghệ thuật quân sự, đây là một phòng thí nghiệm khổng lồ. Mọi học thuyết chiến tranh hiện đại được đem ra thử lửa. Một bên là Nga, cường quốc quân sự với tư duy tác chiến chiều sâu truyền thống, và một bên là Ukraine, quân đội kết hợp sự linh hoạt kiểu phương Tây với sự am hiểu địa hình. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau giải mã nghệ thuật tác chiến của cả hai bên. Họ đã tính toán gì? Họ đánh lừa nhau như thế nào? Câu giải đáp đó sẽ có ngay sau đây. Tháng 2 năm 2022, khi cuộc chiến nổ ra, Nga đã mở màn bằng một chiến thuật kinh điển, chiến tranh chớp nhoáng. Tư duy chiến lược của Nga lúc này dựa trên học thuyết tác chiến chiều sâu. Họ không muốn sa lầy ở biên giới, do vậy họ đã tung những cú đấm thọc sâu vào trung tâm đầu não đối phương để làm tê liệt hệ thống chỉ huy. Trong trận chiến tại sân bay Hostomel, Nga đã tung lực lượng tinh nhuệ nhất đổ bộ bằng trực thăng ngay sát thủ đô Kiev để chiếm sân bay, dùng nó làm cầu hàng không để đưa quân chủ lực vào bắt giữ bộ máy lãnh đạo Ukraine. Đây là một nước cờ táo bạo, được tính toán để kết thúc cuộc chiến chỉ trong vòng 72 giờ. Lúc đó, quân đội Nga đã chuẩn bị sẵn cờ để cắm trên thủ đô Kiev. Nhưng Nga đã mắc một sai lầm chết người trong nghệ thuật tình báo. Họ đánh giá thấp ý chí kháng cự của đối phương. Và đây là lúc Ukraine trình diễn nghệ thuật phòng ngự phi đối xứng. Biết mình yếu hơn về số lượng xe tăng và pháo binh, Ukraine đã không dại dột dàn quân đánh trực diện. Họ xé lẻ đội hình thành các tổ săn xe tăng, trang bị tên lửa vác vai và cơ động bằng xe bắn tài. Chiến thuật của Ukraine là nhử địch vào sâu, cắt đứt hậu cần. Khi đoàn xe tăng khổng lồ của Nga tiến vào, họ không đánh chặn đầu, họ để xe tăng đi qua rồi bất ngờ đánh vào các xe chở xăng dầu, xe chở đạn đi phía sau. Bởi lẽ một chiếc xe tăng hiện đại mà không có dầu thì cũng chỉ là cục sắt vụn mà thôi. Bằng lối đánh nhỏ lẻ và phân tán này, đoàn xe quân sự dài 64 km của Nga đã trở thành mục tiêu bất động, chỉ vì một lý do thật đơn giản, tắc đường và thiếu nhiên liệu. Như vậy, trong chiến tranh hiện đại, hậu cần và sự cơ động của các đơn vị nhỏ lẻ đôi khi quan trọng hơn quy mô của các binh đoàn. Chỉ cần đánh sập căn cứ hậu cần phía sau hay bắn cháy một chiếc xe tăng đi đầu thì cả đội hình sẽ bị chững lại. Và lúc đó họ chỉ biết đứng im và hứng chịu hỏa lực của đối phương. Sau khi kế hoạch đánh nhanh thắng nhanh thất bại, Nga rút quân và chuyển trọng tâm sang miền Đông, đó là vùng Donbass. Lúc này, nghệ thuật tác chiến thay đổi 180 độ. Nga quay về với sở trường mạnh nhất của họ, bức tường lửa. Tư duy của Nga rất đơn giản nhưng tàn khốc, đó là dùng pháo binh áp đảo san phẳng mọi công sự, sau đó bộ binh tiến vào dọn dẹp. Tại thành phố Severodonetsk, mỗi ngày Nga bắn tới 60.000 quả đạn pháo. Đây là nghệ thuật chiến tranh tiêu hao thuần túy. Họ chấp nhận tiến chậm, dùng sắt thép và đạn dược để thay thế tính mạng binh lính. Ukraine lúc này rơi vào thế vô cùng nguy hiểm. Họ không thể đua về số lượng đạn pháo với Nga. Vì vậy, thay vì bắn nhau với pháo Nga ở tiền tuyến, Ukraine dùng hệ thống pháo phản lực HIMARS để thực hiện chiến thuật tác chiến ngăn chặn. Họ sử dụng hệ thống pháo này đánh vào các kho đạn, sở chỉ huy và các cây cầu nằm sâu 80 km trong hậu phương của Nga. Nga có hàng vạn khẩu pháo, nhưng đạn dược lại bị nổ tung trước khi ra đến mặt trận. Vì vậy, các tướng lĩnh Nga không dám đặt sở chỉ huy gần tiền tuyến nữa. Hệ thống chỉ huy vốn tập trung cứng nhắc của Nga bị đẩy ra xa, khiến mệnh lệnh xuống đơn vị chiến đấu bị chậm trễ. Ở đây, Nga đã sử dụng số lượng xe tăng đạn pháo để đè bẹp, còn Ukraine dùng chất lượng và tầm xa để làm suy kiệt đối phương. Nếu phải chọn một chiến dịch để đưa vào sách giáo khoa quân sự sau này, thì đó chính là cuộc phản công mùa thu năm 2022 của Ukraine. Đây là một ví dụ kinh điển của nghệ thuật nghi binh, người Việt ta hay gọi là Dương Đông kích Tây. Trong suốt nhiều tháng, Ukraine liên tục tung tin rằng họ sẽ tái chiếm thành phố Kherson ở phía nam. Họ tập trung quân pháo kích và phá cầu ở khu vực này, và Nga tin vào điều đó. Họ rút các đơn vị tinh nhuệ nhất như tập đoàn quân xe tăng cận vệ số 1 từ phía bắc xuống phía nam để chờ đợi. Và ngay lúc Nga sơ hở nhất
thì Ukraine bất ngờ tung cú đấm thép vào vùng Kharkov ở phía đông bắc. Họ sử dụng các mũi thọc sâu tốc độ cao bằng xe bọc thép nhẹ và đã đánh sập ý chí chiến đấu của quân Nga. Lính Nga hoảng loạn bỏ chạy, để lại hàng trăm xe tăng thiết giáp còn nguyên vẹn. Thắng lợi này là kết quả của tác chiến thông tin. Ukraine đã thao túng nhận thức của Bộ Chỉ huy Nga, khiến cho Nga điều quân sai vị trí. Tuy nhiên, người Nga cũng học hỏi rất nhanh. Sau cú sốc này, tướng Surovikin của Nga đã chỉ huy cuộc rút lui một cách trật tự và bắt đầu xây dựng hệ thống phòng ngự kiên cố 3 lớp, đó là bãi mìn, răng rồng bê tông và hào chống tăng. Khi cuộc phản công mùa hè năm 2023 của Ukraine vấp phải bức tường này, thì mọi lý thuyết về xe tăng đột phá của NATO đều bị phá sản. Hãy quên đi vua chiến trường pháo binh. Lúc này đã xuất hiện một chúa tể chiến trường mới, đó là thiết bị bay không người lái, hay còn gọi là drone kết hợp với trí tuệ nhân tạo AI. Chưa bao giờ trong lịch sử, một người lính ngồi trong hầm, đeo kính thực tế ảo, điều khiển một chiếc drone giá chỉ $500, rẻ bằng một chiếc điện thoại, lại có thể tiêu diệt một chiếc xe tăng giá $5 triệu. Nghệ thuật tác chiến hiện đại đã sinh ra khái niệm chiến trường trong suốt. Với hàng ngàn drone trinh sát trên bầu trời, không bên nào có thể giấu quân được nữa, và yếu tố bí mật bất ngờ gần như bị biến mất. Ngay khi đối phương tập trung một trung đội, thì pháo binh địch đã biết chính xác tọa độ. Cả hai bên đang chạy đua tác chiến điện tử. Nga sử dụng các hệ thống gây nhiễu cực mạnh để làm mù drone và bom thông minh. Đáp lại, Ukraine sử dụng AI để drone tự nhận diện mục tiêu mà không cần người lái, nhằm vượt qua sự gây nhiễu. Đây là cuộc đấu trí giữa các kỹ sư phần mềm diễn ra ngay trên chiến hào đẫm máu. Thưa các bạn, nếu như năm 2022 là năm của những cú đấm thép, năm 2023 là năm của những bãi mìn, thì hiện nay cuộc xung đột Nga-Ukraine đã chuyển sang một hình thái hoàn toàn mới, lạnh lùng và tàn khốc hơn gấp bội. Các chuyên gia quân sự gọi đây là giai đoạn chiến tranh tiêu hao công nghệ cao. Nhìn vào bàn cờ thế sự lúc này, hai bên đang toan tính điều gì? Nga đã nhận ra rằng họ không thể tung ra những đòn đánh lớn để bao vây, tiêu diệt quân đội Ukraine như sách giáo khoa Liên Xô cũ nữa. Vì vậy, họ chuyển sang chiến thuật cắt lát salami. Nga chia nhỏ các đơn vị tấn công thành các nhóm xung kích, được gọi là các đơn vị bão táp. Thay vì dùng xe tăng ồ ạt, họ dùng lính bộ binh, thậm chí đi xe máy hoặc xe địa hình tốc độ cao để áp sát chiến hào đối phương, chấp nhận thương vong cao để đổi lấy từng mét đất. Mục tiêu của Nga không phải là chiếm đất nhanh, mà là nghiền nát nhân lực của Ukraine. Họ đang đặt cược vào nền kinh tế quốc phòng của họ có thể sản xuất đạn pháo và tên lửa nhanh hơn tốc độ viện trợ của phương Tây dành cho Ukraine. Ở bên kia chiến tuyến, Ukraine hiểu rằng đua về quân số với Nga là tự sát. Vì thế họ đã thực hiện một bước đi lịch sử, đó là thành lập binh chủng riêng biệt đầu tiên trên thế giới mang tên lực lượng hệ thống không người lái. Hiện tại, Ukraine đang sử dụng chiến thuật phòng ngự đàn hồi. Họ không cố giữ chết một vị trí mà sẵn sàng lùi lại để kéo địch vào bẫy, sau đó dùng máy bay không người lái để tiêu diệt. Đặc biệt, công nghệ drone dây quang đã xuất hiện và làm thay đổi cục diện thế trận. Loại drone này kéo theo một sợi dây cáp siêu nhỏ dài hàng chục cây số. Nó hoàn toàn miễn nhiễm với các thiết bị gây nhiễu điện tử cực mạnh của Nga. Hình ảnh truyền về sắc nét đến mức người điều khiển có thể ngắm bắn vào đúng ô cửa sổ của một chiếc xe tải đang chạy. Nhìn về tương lai gần, cuộc chiến này đang mở ra những kịch bản đáng sợ mà nhân loại chưa từng đối mặt. Nguy cơ lớn nhất không còn là vũ khí hạt nhân, mà là sự xuất hiện của vũ khí tự hành hoàn toàn. Hiện tại, các kỹ sư của cả hai bên đang chạy đua để tích hợp AI vào bầy đàn drone. Một phi đội gồm 100 chiếc drone giá rẻ được phóng lên. Chúng không cần 100 người điều khiển nữa, mà tự nói chuyện với nhau trên trời, tự phân chia nhiệm vụ. 200 con đi hút hỏa lực phòng không, 30 con đi tìm radar và 50 con còn lại lao xuống tiêu diệt xe tăng. Lúc đó vai trò của con người chỉ là bấm nút bắt đầu, còn việc giết chóc do thuật toán quyết định. Còn cuộc chiến tại Ukraine hiện nay không còn là việc ai chiếm được thành phố nào, mà là cuộc đua xem phe nào sẽ sụp đổ trước về mặt kinh tế và ý chí. Nga đang đánh cược vào sự mệt mỏi của phương Tây, trong khi Ukraine đang đánh cược vào sự đột phá của công nghệ để bù đắp cho sự thiếu hụt về con người. Chúng ta đang chứng kiến sự cáo chung của thời đại chiến tranh cơ giới để bước vào kỷ nguyên chiến tranh thuật toán. Ở đó, một dòng mã lệnh sai cũng có thể dẫn đến sự hủy diệt của cả một đoàn quân hùng mạnh. Như vậy, những vũ khí đắt tiền phức tạp
chưa chắc đã hiệu quả bằng những vũ khí rẻ tiền nhưng có số lượng lớn. Một tên lửa siêu thanh có thể rất đáng sợ, nhưng hàng ngàn chiếc drone cảm tử bay như một bầy ong mới là cơn ác mộng thực sự cho bất kỳ hệ thống phòng thủ nào. Trong tác chiến hiện đại, ranh giới giữa người và máy đang mờ dần. Chúng ta đang chứng kiến sự sơ khai của chiến tranh robot. Hiện nay, con người vẫn là người ra quyết định cuối cùng để bấm nút khai hỏa. Nhưng trong tương lai gần, với sự phát triển của AI, rất có thể chúng ta sẽ thấy các hệ thống vũ khí tự động hoàn toàn. Chúng sẽ tự tìm, tự khóa mục tiêu và tự quyết định tiêu diệt mà không cần sự can thiệp của con người. Tốc độ xử lý của AI nhanh hơn não bộ con người hàng nghìn lần, khiến cho bên nào không sử dụng AI sẽ cầm chắc thất bại. Và điều này đã đặt ra một nguy cơ tiềm ẩn cực kỳ to lớn và đáng sợ về mặt đạo đức. Khi quyền sinh sát được trao cho thuật toán, liệu chiến tranh có trở nên tàn khốc hơn? Liệu một con robot có biết phân biệt đâu là binh lính cầm súng và đâu là người dân thường đang hoảng loạn hay không? Và cuộc chiến tại Ukraine là hồi chuông cảnh báo rằng khoa học quân sự đang tiến quá nhanh, nhanh hơn cả khả năng kiểm soát của luật pháp quốc tế.